Xin chào mọi người, bây giờ chúng ta sẽ quay video test máy hàng Yaship RC250 móc phát. Đầu tiên là test que 2 ly 6. Bây giờ là chúng ta test que 2 ly 6 trước. Đây mới chỉnh dòng hàng lên máy 250 mới chỉnh 150 thì que là cháy rất là mạnh rồi. Chung là que 2 ly 6 là quá đơn giản. Que 2 ly 6 là quá đơn giản với máy, cho nên chúng ta chỉ thử cái que 4 ly. Chỉ hơn 200 tí là hàng được que 4 ly rồi. Còn 200 là hàng một que 4 ly khỏe rồi.